quan tài từng trôi giữa dòng sông Nile, và bên trong nó không phải là một vị thần đã chết, mà là một tình yêu chưa kịp nói lời từ biệt. Đêm ấy, gió sa mạc thổi qua những rặng cói ven bờ, mang theo mùi bùn ngai ngái và mùi hoa sen đang khép cánh. Trên một chiếc thuyền nhỏ đan bằng giấy cói, một người phụ nữ quỳ gối, tóc đã bị cắt ngắn sát da đầu, tay run run vuốt ve mặt nước tối đen. Không ai biết bà đã tìm kiếm bao nhiêu đêm như thế. Người ta chỉ biết bà là Isis, nữ thần của phép thuật, của trí tuệ, và giờ đây của một nỗi đau không tên. Bạn có bao giờ tự hỏi, một vị thần có thể chết được không? Và nếu người ấy chết đi, thì tình yêu của kẻ ở lại, liệu có đủ sức mạnh để kéo họ trở về? Chuyện phải bắt đầu từ rất lâu trước đêm sông Nile ấy, từ khi bầu trời và mặt đất còn chưa tách rời hẳn nhau, khi những vị thần đầu tiên vẫn còn bước đi giữa con người bằng đôi chân trần. Osiris là con trưởng của thần đất Geb và nữ thần bầu trời Nut, người được sinh ra để cai trị. Chàng cao lớn, làn da xanh lục màu của lúa mạch non, đầu đội chiếc mão trắng đỏ Pschent với hai chiếc lông vũ đà điểu dựng thẳng, tay cầm cây trượng Was và cây néo lúa Flail bắt chéo trước ngực, biểu tượng của quyền lực và sự phồn thịnh. Khi Osiris bước lên ngôi vua đầu tiên của Ai Cập, chàng không cai trị bằng roi vọt. Chàng dạy con người trồng lúa mạch dọc hai bờ sông Nile, dạy họ đúc luật lệ, dạy họ dựng đền thờ bằng đá sa thạch vàng óng dưới nắng. Người dân gọi chàng là vị vua của trật tự, và trật tự ấy, tiếng Ai Cập gọi là Maat. Bên cạnh Osiris luôn có Isis, vừa là em gái ruột, vừa là vợ chàng, theo tục lệ của hoàng tộc thần linh thuở ấy, khi dòng máu thiêng liêng không được phép hòa lẫn với dòng máu phàm trần. Isis không đẹp theo kiểu rực rỡ như mặt trời. Nàng đẹp theo kiểu một đêm trăng khuyết, sâu, lặng và đầy bí ẩn. Trên đầu nàng là chiếc vương miện hình chiếc ngai vàng nhỏ, biểu tượng cho chính tên gọi của nàng. Nàng biết những câu thần chú mà ngay cả thần Ra, đấng tạo hóa tối cao, cũng phải e dè. Người ta nói rằng trí tuệ của Isis còn sắc bén hơn cả 1000 lưỡi kiếm đồng. Nhưng có một người đứng trong bóng tối, dõi theo tất cả những điều đó bằng ánh mắt không giấu nổi sự cay đắng. Đó là Seth, em trai của Osiris. Seth không xấu xí. Đầu chàng mang hình dáng của một sinh vật lạ, không hẳn chó rừng, không hẳn linh dương, đôi tai dựng đứng như hai lưỡi dao, làn da đỏ sậm màu cát sa mạc lúc hoàng hôn. Chàng là vị thần của bão cát, của hỗn mang, của những vùng đất khô cằn mà không cây lúa mạch nào mọc nổi. Trong khi Osiris được người dân xây đền, dâng hoa sen, thì Seth chỉ nhận được nỗi sợ hãi. Ấy vậy mà, có một điều ít ai để ý. Seth không sinh ra đã là kẻ xấu. Chàng từng đứng nhìn anh trai mình bước ra giữa đám đông reo hò. Còn chàng thì đứng lại phía sau, không một ai gọi tên. Nỗi ghen tị, ban đầu chỉ là một hạt cát nhỏ, mắc kẹt trong lòng suốt hàng trăm năm, cho đến một ngày nó lớn lên thành cả một cơn bão. Và cơn bão ấy, cuối cùng, cũng đã tìm được ngày để nổi lên. Người ta kể rằng, vào một đêm trước đại lễ mừng lũ sông Nile, một nhà tiên tri già mù lòa đã đứng giữa quảng trường đền thờ, run rẩy nói ra một lời sấm truyền kỳ lạ. Sẽ có một chiếc dương gỗ được đóng ra không phải để đựng châu báu, mà để định đoạt số phận của cả vương triều. Không ai hiểu lời sấm ấy có nghĩa gì. Người ta cười, cho rằng bà lão chỉ đang mê sảng vì tuổi già. Chỉ có một người đứng khuất trong đám đông, khẽ nhếch mép cười và bắt đầu âm thầm đo đạc. Seth đã bắt đầu kế hoạch của mình từ rất lâu trước khi bất cứ ai kịp nhận ra. Trong suốt nhiều tháng, tại các buổi yến tiệc hoàng gia, Seth luôn đứng gần Osiris hơn bình thường. Không phải vì tình anh em nồng ấm, mà để lén đo từng cm chiều cao, bề ngang vai, độ dài của đôi chân anh trai mình. Chàng thuê những người thợ mộc giỏi nhất Ai Cập, ra lệnh đóng một chiếc dương bằng gỗ tuyết tùng quý hiếm, nhập từ vùng Liban xa xôi, dát vàng lá óng ánh, chạm khắc hoa văn tinh xảo, đến mức bất cứ ai nhìn thấy cũng phải trầm trồ. Đó là chiếc dương đẹp nhất mà Ai Cập từng chứng kiến. Và đêm nay, chiếc dương ấy sẽ được đưa ra ánh sáng. Yến tiệc được tổ chức tại đại sảnh cung điện Memphis, dưới ánh đèn dầu lay động
và tiếng đàn hạc du dương. 72 người, tất cả đều là tay chân bí mật của Seth, đã trà trộn vào giữa các vị khách. Osiris ngồi ở vị trí cao nhất, vui vẻ nâng ly rượu lúa mạch lên chúc mừng năm mới. Hoàn toàn không hay biết rằng chính căn phòng này chỉ vài khắc nữa thôi sẽ trở thành nơi khởi đầu cho cái chết của chàng. Seth đứng dậy, vỗ tay ra hiệu. Người hầu khiêng chiếc dương gỗ tuyết tùng vào giữa sảnh, đặt xuống nền đá hoa cương mát lạnh. Ánh vàng từ những đường chạm khắc phản chiếu lấp lánh dưới ánh đèn, khiến cả căn phòng đồng loạt trầm trồ. Đây là món quà của ta, Seth nói, giọng nhẹ nhàng đến mức không ai nghi ngờ, dành tặng cho bất cứ ai trong căn phòng này. Người nào nằm vừa khít chiếc dương, người đó sẽ được nhận nó làm của riêng. Tiếng cười vang lên khắp sảnh. Từng vị khách lần lượt nằm thử vào dương, người thì quá cao, người thì quá thấp, người thì quá to bề ngang. Không ai vừa vặn cả, đúng như Seth đã tính toán từ trước. Cho đến khi Osiris, giữa tiếng vỗ tay khích lệ của đám đông, cười xòa bước tới. Để ta thử xem. Chàng nói, không mảy may nghĩ ngợi. Osiris nằm xuống, vừa khít, như thể chiếc dương này sinh ra chỉ dành cho chàng. Mà đúng là như vậy thật. Chỉ trong tích tắc, nụ cười trên môi Seth biến mất. 72 tên đồng mưu lập tức lao tới, đóng sập nắp dương xuống, dùng dây thừng trói chặt, đồ chì nung chảy bịt kín mọi khe hở. Tiếng đập cửa quan tài từ bên trong vọng ra, càng lúc càng yếu dần rồi im bặt. Không ai trong đại sảnh dám lên tiếng. Cả căn phòng chìm trong một sự im lặng ghê rợn. Chiếc dương được khiêng ra bờ sông Ni, quăng xuống dòng nước đang cuộn chảy giữa đêm tối. Nó trôi đi, chậm chậm, hướng ra phía cửa biển, mang theo thi thể của vị vua từng dạy con người biết trồng lúa mạch, biết sống bằng công lý. Tin dữ đến tai Isis vào lúc bình minh vừa hé rạng. Người ta kể rằng, khi nghe tin, Isis không khóc ngay. Nàng đứng lặng thật lâu, đôi mắt nhìn xa xăm về phía dòng sông. Rồi, chỉ một khắc sau, nàng cầm lấy con dao nghi lễ, tự tay cắt phăng mái tóc dài của mình, xé toạc tấm áo lụa trắng đang mặc, quấn lên người bộ tang phục thô ráp nhất mà nàng có thể tìm thấy. Không ai đến an ủi nàng, không ai dám. Và rồi, nàng bước đi. Isis rời khỏi cung điện, không mang theo một người hầu nào, chỉ có cây gậy và trí tuệ của chính mình. Nàng đi dọc theo hai bờ sông Na, hỏi thăm từng người nông dân, từng đứa trẻ chăn cừu, từng bà lão giặt vải bên bờ nước, xem có ai nhìn thấy một chiếc dương gỗ tuyết tùng dát vàng trôi qua hay không. Có người nói họ thấy nó trôi về phía cửa biển, có người bảo nó đã chìm nghỉm từ lâu. Isis không tin bất cứ lời nào cho đến khi tự mắt mình nhìn thấy. Chiếc dương hóa ra đã trôi ra tận biển khơi, dạt vào bờ của một vương quốc xa xôi tên là Byblos. Tại đó, một điều kỳ lạ đã xảy ra. Chiếc dương mắc vào rễ của một cây thạch nam non mới mọc ven bờ. Chỉ trong một thời gian ngắn ngủi, cái cây ấy vươn lên với tốc độ không giống bất cứ loài cây nào trên đời. Thân nó phình to ra, bao bọc trọn vẹn chiếc dương vào giữa lõi gỗ, như thể chính đất trời cũng muốn giấu kín thi thể của Osiris khỏi con mắt của kẻ thù. Vua xứ Byblos, trong một chuyến đi dạo ven biển, trông thấy cái cây kỳ lạ cao lớn tỏa hương thơm khác thường. Ông ra lệnh đốn nó xuống, dùng làm cột trụ chính cho đại sảnh hoàng cung mới xây. Hoàn toàn không hay biết rằng, bên trong lõi gỗ ấy là một vị thần đã khuất. Isis dò theo mùi hương lạ ấy suốt hàng tháng trời, cuối cùng cũng đặt chân đến Byblos. Nàng không xưng danh là nữ thần. Nàng hóa trang thành một người vú nuôi bình thường, ngồi bên giếng nước hoàng cung, dịu dàng đến mức các thị nữ của hoàng hậu phải lòng ngay lập tức và đưa nàng vào cung, giao cho nàng chăm sóc vị hoàng tử nhỏ. Ban ngày Isis bế đứa bé, hát ru bằng chất giọng dịu dàng khiến cả cung điện say đắm. Nhưng đến đêm, khi mọi người đã say giấc, nàng lại lặng lẽ đứng bên cây cột trụ chính giữa đại sảnh. Chính là cái cây bọc lấy quan tài chồng mình, hóa thành một con chim yến nhỏ bé, kêu lên những tiếng khóc than ai oáng, không ai có thể hiểu được ngoài chính nàng. Và đêm đêm, nàng còn làm một điều nữa. Nàng đặt đứa bé hoàng tử vào giữa đống lửa thiêng, không phải để hại nó, mà để đốt cháy đi phần thể xác phàm trần,
ban cho nó sự bất tử, trong khi bản thân nàng hóa thành chim yến, bay vòng quanh ngọn lửa để bảo vệ. Nhưng một đêm, hoàng hậu tỉnh giấc, tình cờ đi ngang đại sảnh, trông thấy cảnh tượng ấy, đứa con của mình nằm giữa biển lửa. Bà hét lên một tiếng kinh hoàng, xé toạc bùa phép đang diệt dở của Isis. Phép thuật vỡ tan, đứa bé mất đi cơ hội trở thành bất tử. Dù vẫn sống sót an toàn, Isis quay trở lại hình dáng nữ thần thật của mình, đứng sừng sững giữa đại sảnh. Ánh sáng thần thánh tỏa ra từ người nàng, khiến cả hoàng cung phải quỳ rạp xuống. Nàng không trách móc, nàng chỉ xin lại cái cột trụ ấy, món quà duy nhất nàng cần trên đời. Vua Byblos run rẩy, không dám từ chối. Isis tách lớp gỗ ra, lấy ra chiếc quan tài đã nằm im lìm suốt bao tháng ngày, ôm lấy nó vào lòng, khóc đến mức người ta kể rằng nước mắt của nàng đã tạo nên một dòng lũ nhỏ chảy dọc theo con phố hoàng cung. Nàng đưa thi thể Osiris trở về Ai Cập bằng thuyền, giấu nó thật kỹ trong đầm lầy Chemmis, nơi lau sậy mọc dày đặc, không một ánh mắt tò mò nào có thể xuyên qua. Tại đầm lầy ấy, giữa tiếng côn trùng rả rích và mùi bùn nồng của đất ẩm, Isis bắt đầu nghi lễ hồi sinh bí mật nhất mà một vị thần từng thực hiện. Nàng hóa thân thành một con diều hâu, đôi cánh khổng lồ vỗ liên hồi trên thi thể bất động của chồng, thổi vào đó luồng sinh khí thần thánh cuối cùng còn sót lại trong huyết quản của chính mình. Và trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, chỉ đủ để một hơi thở trở lại, đủ để một trái tim đập thêm một nhịp, Osiris đã sống lại đủ lâu để trao cho Isis một mầm sống mới. Đó chính là khởi đầu của Horus. Nhưng khoan, chuyện chưa hết đâu. Nếu bạn đang nghe đến đây và tin rằng cơn bão mang tên Seth đã đi qua, thì bạn đã lầm. Trong lúc Isis còn đang mải mê giấu kín bí mật hồi sinh của mình, Seth vẫn tiếp tục những chuyến đi săn đêm trăng tròn trên khắp vùng đầm lầy. Và đêm đó, định mệnh, trớ trêu thay, ánh trăng chiếu rọi ngay xuống nơi chiếc quan tài được giấu kín. Seth nhận ra ngay lập tức khuôn mặt quen thuộc bên trong lớp vải liệm. Cơn giận dữ bùng lên trong hắn còn dữ dội hơn cả lần đầu tiên. Bởi lẽ, nếu Osiris đã chết một lần mà vẫn có thể quay lại, thì cái chết ấy có ý nghĩa gì? Ngôi báu mà hắn đã giành được bằng âm mưu, bằng máu, giờ đây lại có nguy cơ tuột khỏi tay hắn một lần nữa. Lần này, Seth không giấu xác đi. Hắn xé nát thi thể Osiris ra thành 14 mảnh, rồi cưỡi lên chiếc thuyền của mình, rải từng mảnh xác dọc khắp chiều dài sông Nile, từ vùng châu thổ phía Bắc cho đến tận thượng nguồn phía Nam. Hắn tin rằng không một ai, kể cả Isis, có thể giáp nối lại một vị thần đã bị chia cắt khắp cả một đất nước. Nhưng Seth đã quên mất một điều. Tình yêu của Isis không có giới hạn địa lý. Nàng cùng em gái út Nephthys, người vốn là vợ của Seth, nhưng trong sâu thẳm trái tim vẫn luôn đứng về phía công lý hơn là dòng máu, bắt đầu một cuộc hành trình chưa từng có tiền lệ. Họ đóng một chiếc thuyền nhỏ bằng giấy cói đan, loại thuyền mà đến cả cá sấu sông Nile cũng không thèm tấn công, rồi trèo đi dọc theo từng khúc sông, tìm kiếm từng mảnh xác của Osiris. Mỗi mảnh xác tìm được, họ lại dựng lên một ngôi đền nhỏ ngay tại nơi đó để tưởng niệm. Và chính vì thế, người ta kể rằng khắp Ai Cập ngày nay có biết bao ngôi đền thờ Osiris. Mỗi nơi đều giữ một phần ký ức về vị vua từng dạy con người trồng lúa mạch. Tìm được cánh tay, họ nhớ lại khoảnh khắc Osiris giơ tay ban phước cho mùa màng đầu tiên. Tìm được trái tim, họ nhớ lại lời thề của chàng trong ngày cưới, khi chàng nói với Isis rằng dù có chuyện gì xảy ra, trái tim này mãi mãi thuộc về nàng. Nhưng đến mảnh cuối cùng, phần thân thể tượng trưng cho khả năng sinh sản của Osiris, thì họ tìm mãi không thấy. Người ta nói rằng mảnh ấy đã bị một con cá sông Nile nuốt mất. Cá ấy từ đó mang một lời nguyền không bao giờ được người Ai Cập đánh bắt để ăn nữa. Isis đứng bên bờ sông, tay ôm 13 mảnh xác đã tìm được, lặng người thật lâu. Bạn nghĩ nàng sẽ bỏ cuộc chứ? Không. Với tất cả tài nghệ chế tác và phép thuật mà nàng học được từ thuở còn là một nữ thần trẻ tuổi, Isis đã tạo ra một bản thay thế bằng vàng ròng, giáp nó vào đúng vị trí còn thiếu, ghép đủ 14 phần thành một cơ thể hoàn chỉnh. Cùng với thần Anubis
vị thần đầu chó rừng canh giữ cõi chết. Isis thực hiện nghi lễ ướp xác đầu tiên trong lịch sử loài người và thần linh. Họ quấn lớp vải lanh trắng quanh thi thể, đọc những câu thần chú cổ xưa nhất, và cuối cùng Osiris mở mắt. Nhưng chàng không thể trở về cõi người được nữa. Cơ thể chàng giờ đây thuộc về một trạng thái khác, không sống, không hẳn đã chết. Osiris trở thành vị vua vĩnh cửu của Uad, cõi âm giới, nơi chàng ngồi trên ngai vàng phán xét linh hồn của tất cả những ai đã khuất, cân trái tim họ trên chiếc cân công lý, đối trọng với chiếc lông vũ của nữ thần Maat. Isis trở về mặt đất một mình, mang theo đứa con trong bụng, Horus. Đứa trẻ sẽ trở thành hy vọng cuối cùng để lật đổ Seth. Nàng nuôi Horus lớn lên bí mật giữa đầm lầy Chemis, dạy nó mọi phép thuật nàng biết, kể cho nó nghe về người cha mà nó chưa từng một lần được gặp mặt bằng xương bằng thịt. Có những đêm Seth cử rắn độc, bọ cạp đến ám hại đứa trẻ, và chính Isis, bằng tất cả sức mạnh còn sót lại, đã dùng phép thuật chữa lành cho con trai mình hết lần này đến lần khác. Khi Horus đủ lớn, chàng bước ra khỏi đầm lầy, đứng trước hội đồng các vị thần, chính thức thách đấu Seth để đòi lại ngôi báu vốn thuộc về cha mình. Cuộc phân xử ấy kéo dài không chỉ một ngày. 80 năm ròng rã, các vị thần tranh cãi không ngừng, xem ai mới xứng đáng cai trị Ai Cập. Người chú đầy sức mạnh bão tố, hay người cháu trẻ tuổi, mang trong mình huyết thống chính danh. Có những trận đấu tay đôi, những màn thi triển phép thuật, thậm chí cả những âm mưu phản trắc mới. Seth từng biến thành hà mã tấn công Horus giữa đêm. Horus cũng từng chặt đứt đầu của chính mẹ mình trong một cơn giận mất kiểm soát khi Isis vô tình cứu Seth khỏi một đòn chí mạng. Nhưng cuối cùng, chính lời nhắn từ cõi Uad đã định đoạt tất cả. Osiris, từ ngai vàng của cõi chết, gửi một thông điệp ngắn gọn nhưng đanh thép đến hội đồng thần linh. Ta đã chết vì công lý, đừng để công lý ấy chết theo ta một lần nữa. Hội đồng thần linh, trước lời phán quyết đó, không còn lý do gì để trì hoãn thêm. Horus được trao lại ngôi báu, trở thành vị pharaoh đầu tiên trên trần thế. Và kể từ đó, mọi vị vua Ai Cập sau này đều được xem là hiện thân của thần Horus khi còn sống và hiện thân của thần Osiris khi qua đời. Osiris an vị vĩnh viễn nơi cõi Uad, trở thành biểu tượng của sự tái sinh. Mỗi năm, khi nước sông Na dâng lên, nhấn chìm rồi rút đi, để lại phù sa màu mỡ nuôi sống cả một nền văn minh, người Ai Cập tin rằng đó chính là hơi thở của Osiris đang lan tỏa khắp mảnh đất này. Còn Isis, nàng trở thành hình mẫu vĩnh cửu của người mẹ, người vợ và trên hết, của một tình yêu không bao giờ chịu khuất phục trước cái chết. Ấy vậy mà, nếu bạn để ý kỹ, câu chuyện này không thực sự kết thúc bằng một phép màu hồi sinh trọn vẹn. Osiris sống lại, nhưng không trở về được với Isis theo đúng nghĩa. Chàng cai trị một vương quốc khác, một hình hài khác, và Isis, thay vì cố gắng kéo chồng mình quay về cõi người bằng mọi giá, điều mà rõ ràng nàng có đủ sức mạnh để làm, cuối cùng lại chọn buông tay, để chàng ở lại nơi thuộc về chàng, và dồn hết tình yêu ấy vào việc nuôi lớn đứa con chung của họ. Có lẽ đó mới chính là phép màu thật sự trong câu chuyện này. Không phải phép thuật hồi sinh xác thịt, mà là khả năng của một người biết yêu thương đủ sâu để chấp nhận buông bỏ hình hài cũ và tìm thấy người mình thương trong một dạng tồn tại hoàn toàn khác. Một đứa con, một di sản, một vị thần công lý dõi theo từ cõi âm. Nếu một ngày người bạn yêu không thể trở về nguyên vẹn như trước, bạn sẽ ôm lấy những gì còn sót lại, hay buông tay để họ được sống theo một cách khác?